Những người là tóc xoăn, tóc khô xơ, trẻ ngọn, gãy rụng, chúng ta chỉ cần một củ khoai tây này là chúng ta có thể làm thẳng tóc khô xơ và chữa trị các mọi loại bệnh về tóc. Chúng ta cần một củ khoai tây, sau đó chúng ta bỏ vỏ. Chúng ta đã có khoai tây bỏ vỏ, bây giờ chúng ta bào nhuyễn củ khoai tây các bạn nhé. Chúng ta đã có khoai tây bào nhuyễn. Chúng ta chuẩn bị một cái nồi cho khoai tây bào nhuyễn vào. Chúng ta thêm một cốc nước nhỏ. Bây giờ chúng ta nấu ở trên bếp. Chúng ta nấu trên bếp cho đến khi khoai tây được như thế này các bạn nhé. Chúng ta đã có khoai tây nấu chín. Chúng ta cần đến máy xay điện. Chúng ta cho khoai tây vào đây để xay. Chúng ta đã có khoai tây xay, bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy. Các bạn có thể bỏ qua bước này, không nhất thiết là phải lọc. Nhưng mà đây này mình sẽ muốn nó mịn hơn thì mình sẽ lọc. Chúng ta đã có nước khoai tây, nước tinh chất của khoai tây. Bây giờ các bạn cần một cái bát sạch. Chúng ta cần một thìa bột gạo. Các bạn nhé, gạo đã được xay nhỏ, xay sẵn. Chúng ta cần nước. Chúng ta cho nước gạo vào đây và nước tinh chất khoai tây này. Chúng ta đổ trộn đều lên. Chúng ta cần một cái nồi và đổ hỗn hợp lại để nấu trên bếp. Chúng ta nấu nhỏ lửa trên bếp và đảo liên tục, khuấy liên tục các bạn nhé. Khi hỗn hợp trở thành dạng sệt rồi chúng ta tắt bếp. Chúng ta đã có bột khoai tây. Đó, các bạn thấy chưa? Bây giờ chúng ta sẽ cho ra bát. Đó, các bạn thấy chưa? Đấy. Chúng ta cần thêm một thìa lô hội. Dầu dừa một thìa. Chúng ta đảo đều hỗn hợp. Đó, các bạn thấy chưa? Chúng ta đã có kem phủ tóc.
để sử dụng cái kem này hiệu quả thì chúng ta cần phải làm như sau. Các bạn gội đầu sạch bằng dầu gội. Các bạn nhớ là gội đầu làm sạch tóc bằng dầu gội. Sau đấy các bạn lau khô tóc đi để độ ẩm khoảng 20%. Và các bạn bôi hỗn hợp này lên từ da đầu cho đến ngọn tóc. Các bạn dùng mũ ni lông hoặc dùng khăn ấm, các bạn chùm tóc lại từ 30 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ, 1 giờ đồng hồ. Sau đấy các bạn xả sạch và gội lại một lần dầu và dùng dầu xả như bình thường. Với cái công thức này thì tất cả mọi người đều áp dụng được, phù hợp với tất cả mọi người. Chúng ta hãy làm 1 tuần 3 lần để có kết quả tốt nhất.